Rồi rồi, chúng tôi này về hướng tàu đó. Chưa nhìn thấy tàu ở đâu cả. Đèn sáng choang này. Thế em quay vào đâu hay là có nhìn thấy cái gì đó thôi? Đấy, đèn này là đèn. Chưa thấy gì xa quá. Tàu to đùng này. Quá đẹp. Lấy cái điện thoại của em ra nữa mà quay. Đâu? Ngay ngăn ngoài. Nó mà lại rơi thẻ. Ôi giời. Kéo nhá. Bấm biết gì. Chưa gạt sang. Ôi trời. Người ta lên từ hai vợ chồng nhà này nhìn sao đất máy đi. Đây là quay đâu? Dở quá. Ô dài đấy nhỉ. Bao nhiêu là ta chở hàng nha. Quá dài luôn. Sau này là nó dồn toa, nó mang toa về ga. Đi để vào tàu sẽ quá dài.